Xin chào tất cả mọi người, chào mừng bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Ở trong một video lần trước thì mình có phân tích sự khác biệt giữa học đại học, thạc sĩ và tiến sĩ. Rất nhiều bạn yêu thích cái video đó và yêu cầu mình làm thêm chủ đề này. Do vậy ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ quay trở lại cái giai đoạn nộp hồ sơ, giai đoạn apply. Mình sẽ phân tích sự khác biệt giữa nộp hồ sơ bậc đại học, bậc thạc sĩ và tiến sĩ ở nước ngoài. Và làm sao để các bạn có thể xây dựng bộ hồ sơ cạnh tranh nhất, tăng lên cái cơ hội nhận được học bổng của mình ở các cái bậc học này. Một lý do nữa khiến mình muốn làm video này là bởi vì ngày xưa khi mình còn tình nguyện mentoring cho các bạn du học sinh hoặc là những cái bạn mà muốn sang nước ngoài du học ấy, thì các bạn hay nói với mình là chị ơi, em thêm cái phần này vào hồ sơ được không? Em thêm cái kia vào phần hồ sơ được không? Thì mình hỏi là tại sao em lại có cái ý tưởng này, bởi vì nó không hề liên quan đến cái nội dung apply của em trước đây. Thì các bạn có nói rằng là hôm trước em có xem TV, em có đọc báo, thấy bạn này bạn kia nhận được học bổng toàn phần và các bạn ấy sử dụng cái phương án này, các bạn thêm cái phần này vào hồ sơ thì các bạn được nhận học bổng. Thì em cũng muốn áp dụng cái kinh nghiệm của bạn ấy vào hồ sơ của em. Nhưng mà sau khi mình cùng với các bạn ấy xem lại thì bọn mình nhận ra rằng là những cái lời khuyên của những cái người trên báo hay trên TV ấy chỉ đúng với cái bậc học của các bạn ấy khi đang nộp thôi. Ví dụ như là lời khuyên của những người nộp bậc đại học ấy thì chưa chắc đã có thể ứng dụng cho cái hồ sơ nộp học tiến sĩ hay thạc sĩ. Ngược lại, những cái ý tưởng rất là thú vị cho cái hồ sơ học tiến sĩ chưa chắc đã hợp lý cho hồ sơ nộp đại học. Vì vậy mình muốn làm cái video mà nó tổng hợp tất cả các cái bậc học để cho mọi người thấy được rằng là khi mà mình nghe cái thông tin gì đó trên mạng thì mình có thể lọc lựa lại để có thể ứng dụng tốt hơn cho trường hợp của mình. Nếu đây là lần đầu tiên bạn xem video của mình và bạn chưa biết mình là ai thì mình tên là Chi Nguyễn, mình là tiến sĩ giáo dục tại Mỹ và là tác giả của blog The Present Writer. Bản thân mình từng tốt nghiệp thạc sĩ và tiến sĩ tại Mỹ và ở cả hai bậc học này mình đều có học bổng. Mình tốt nghiệp đại học tại Việt Nam, nhưng trong gần 10 năm công tác trong ngành giáo dục thì mình đã giúp đỡ và hướng dẫn rất nhiều em học sinh nộp học và nhận được học bổng toàn phần bậc đại học tại Mỹ và các nước trên thế giới. Ngoài ra hiện nay mình tiếp tục làm ở trong ngành giáo dục, mình làm ở trong một trường đại học tại Mỹ và mình đã từng ngồi hội đồng để xét tuyển hồ sơ đại học rất là nhiều. Do vậy mình nghĩ là mình có đủ kinh nghiệm và kiến thức để có thể chia sẻ cho các bạn làm sao để có thể nộp học cả 3 cấp học này một cách tốt nhất. Điểm chung nhất của việc apply tất cả các bậc học này là bạn đều phải chủ động đầu tư thời gian để tìm hiểu về các nguồn học bổng. Ví dụ là học bổng chính phủ này, học bổng từng tổ chức này, hay là học bổng từng trường. Nếu các bạn chưa biết bắt đầu từ đâu thì có thể tìm hiểu những trung tâm tư vấn hay là tìm một ai đấy mà có kinh nghiệm để có thể mentor bạn, để có thể hướng dẫn bạn đi được cái con đường đúng hướng. Ngày xưa khi mình apply du học ấy, thì mình làm cả một bảng spreadsheet rất là lớn, có đầy đủ tên của các trường đại học và mình vào từng trang web, mình vào từng khoa một, mình xem profile của từng giáo sư một, mình xem là deadline nộp là bao nhiêu này, rồi yêu cầu của từng trường là gì, của từng khoa là gì và liệu là mình có cơ hội được học bổng khi mà mình nộp cái trường đó hay là khoa đó hay không. Thì bạn cũng phải làm công việc tương tự, nó tốn rất nhiều thời gian và công sức. Do vậy khi các bạn có ý định nộp học ấy, thì mình phải bắt đầu từ rất sớm, ít nhất là 6 tháng đến 1 năm trước khi mình nộp học thì mình mới có thể chuẩn bị được tất cả hồ sơ theo đúng như là cái yêu cầu của từng trường. Ngoài ra bạn cũng cần phải đầu tư một số kỳ thi chuẩn hóa mà nhà trường hoặc là cái chương trình học bổng yêu cầu, ví dụ như IELTS, TOEFL, TOEIC, GRE, SAT hay là GMAT, vân vân và vân vân. Có rất nhiều cái kỳ thi chuẩn hóa người ta yêu cầu mình ít nhất là mình thi và mình cần phải đạt được một mức điểm nào đó cơ bản để có thể nộp học. Tuy nhiên, rất nhiều người đầu tư thời gian vào các kỳ thi chuẩn hóa mà quên đi mất cái phần quan trọng không kém của bộ hồ sơ, đó chính là bài luận. Bài luận rất quan trọng các bạn ạ. Bài luận nó thể hiện bạn là ai, tại sao bạn nộp học vào cái chương trình này và tại sao người ta có thể cân nhắc bạn để cho học bổng. Một khoản tiền không hề nhỏ, một khoản đầu tư của nhà trường dành cho bạn. Tại sao bạn xứng đáng cái điều này? Thì trong bài luận bạn phải thể hiện được cái năng lực của bạn, con người của bạn và cái định hướng tương lai của bạn. Điểm chung cuối cùng của việc nộp hồ sơ ấy là bạn phải chú ý chủ động liên hệ với chương trình và giáo sư để tìm hiểu cái thông tin về hồ sơ. Ví dụ nếu bạn có câu hỏi nào về học bổng của trường thì bạn có thể email cho admin của chương trình, admin của nhà trường để có thể tìm ra câu trả lời cho mình. Còn nếu các bạn có nguyện vọng hợp tác với giáo sư thì phải tìm hiểu xem là giáo sư nào có cùng cái định hướng nghiên cứu với mình và liệu giáo sư ấy có đang nhận nghiên cứu sinh hay không, vân vân và vân vân. Thì tất cả những thông tin này mình phải chủ động, mình phải liên hệ qua email, mình gọi điện thoại, hoặc là nếu có cơ hội nếu các bạn đang ở nước ngoài thì đến trường gặp trực tiếp, nói chuyện trực tiếp với người ta, đối với giáo sư, đối với admin của chương trình để có thể tìm được câu trả lời tốt nhất cho mình. Khi apply bậc đại học thì phần lớn mọi người đều khá là trẻ,
các bạn mới có 18, 19 tuổi. Có thể những bạn nộp học đại học khi các bạn đã lớn tuổi hơn, nhưng mà phần lớn là hội đồng tuyển dụng họ nhìn bạn là một người trẻ, một người còn có rất nhiều tương lai phía trước và có thể chưa có nhiều kinh nghiệm trong quá khứ, nhưng mà người ta nhìn bạn, người ta đánh giá bạn về cái tiềm năng, về cái sự phát triển trong tương lai của bạn. Hội đồng sẽ nhìn nhận bạn là một con người tổng quan. Họ sẽ xem tất cả các mặt trong cuộc sống của bạn, ví dụ như là điểm số này, rồi hoạt động ngoại khóa này, các tài lẻ nếu bạn có, tương lai, dự định kế hoạch trong tương lai của bạn là gì. Kể cả bạn chưa quyết định là mình sẽ học ngành gì, hay là bạn chưa chắc là mình có theo đuổi ngành đấy trong tương lai không, người ta vẫn có thể chấp nhận, bởi vì là họ đầu tư cho con người bạn là đầu tư cho tương lai, đầu tư vào những cái tiềm năng, kỳ vọng của tương lai của bạn. Do vậy các bạn có thể thấy là ở trên báo chí người ta hay đưa tin là ví dụ có bạn A, bạn B này được học bổng là bởi vì bạn ấy gửi những cái video clip bạn chơi nhạc này chẳng hạn, hay là những cái bạn ở trong waitlist, những cái giai đoạn mà nhà trường còn chưa quyết định là bạn ấy có được nhận vào trường hoặc là có được học bổng hay không ấy, thì các bạn tiếp tục gửi thêm những cái portfolio hay những cái hình ảnh mà bạn làm tình nguyện, làm thiện nguyện, thì cho người ta có cái nhìn tổng quát, cái nhìn tốt hơn về cái ứng viên. Thì đấy cũng là cái điều tốt ở trong cái giai đoạn nộp đại học này, bởi vì là bạn muốn thể hiện rõ nhất cho hội đồng tuyển dụng là bạn là một con người toàn diện, bạn không chỉ giỏi ở việc học mà còn ở những cái mặt khác ở trong cuộc sống nữa. Vì vậy nếu các bạn muốn hồ sơ của mình mạnh ấy, thì trong bài luận bạn phải nhấn mạnh cái tiềm năng của mình, cái tương lai bạn sẽ làm gì, ước mơ của bạn là gì, hoài bão của bạn là gì. Nó có vẻ viển vông một chút nhưng mà nó hoàn toàn phù hợp với cái bậc học đại học này. Khi apply học thạc sĩ thì bạn đã được nhìn nhận là một người trưởng thành, bạn đã có bằng tốt nghiệp đại học rồi và bạn quay trở lại nhà trường là theo quyết định của cá nhân bạn muốn học thêm. Do vậy hội đồng tuyển sinh người ta sẽ nhìn nhận bạn một cách tập trung hơn, người ta sẽ tìm hiểu là tại sao bạn muốn quay lại trường để học cái ngành học này, kinh nghiệm của bạn là gì, và tương lai thì bạn dự định sẽ sử dụng cái ngành học này vào cái nghề nghiệp của mình và cái sự nghiệp của mình như thế nào. Do vậy ở trong hồ sơ bạn phải thể hiện được 2 điều quan trọng nhất. Thứ nhất là tại sao bạn lại quyết định quay trở lại học cái ngành học mà bạn đang apply. Rất nhiều bạn hỏi mình là nếu em học đại học một ngành mà em apply học thạc sĩ ngành khác có được không? Câu trả lời là hoàn toàn được. Đặc biệt là ở môi trường nước ngoài thì người ta không thực sự quan trọng về cái vấn đề là cái ngành học người ta phải xuyên suốt từ đại học, thạc sĩ lên tiến sĩ. Cái đấy người ta không cần phải quá cứng nhắc như là ở Việt Nam. Tuy nhiên ở trong hồ sơ của mình, ở trong bài luận của mình, bạn phải thể hiện là tại sao bạn lại quyết định chuyển ngành. Bản thân mình cũng là người chuyển ngành, bởi vì mình học đại học một ngành mà mình học thạc sĩ và tiến sĩ một ngành khác. Do vậy trong hồ sơ mình cũng phải nói rõ là cái con đường mà mình chuyển ngành như thế nào và cái quá trình mình chuẩn bị cái kiến thức, cái kinh nghiệm của mình để cái quá trình học cái ngành học mới này được tốt hơn như thế nào. Thì đấy là cái điều quan trọng nhất các bạn cần phải chú ý khi mà các bạn làm hồ sơ thạc sĩ. Cái điểm thứ hai mà các bạn cần chú ý khi làm hồ sơ thạc sĩ đấy là các bạn cần phải viết về cái kinh nghiệm của mình. Cái thời gian mà mình nộp học đại học ấy thì cái kinh nghiệm của mình còn rất ít, bởi vì là trước đấy mình chỉ học trung học, mình chỉ tập trung để thi các kỳ thi thôi. Nhưng mà khi các bạn nộp lên thạc sĩ rồi ấy, bởi vì người ta nhìn nhận bạn là một con người trưởng thành thì người ta có những cái kỳ vọng là bạn đã có kinh nghiệm đi làm này, hay là thực tập này, hay là làm thêm gì đấy để có thể chuẩn bị tốt hơn cho cái ngành học mới mà bạn theo đuổi bậc thạc sĩ. Do vậy trong cái quá trình bạn làm hồ sơ hay làm CV thì hãy chú ý ghi lại những cái trải nghiệm của mình và cái kinh nghiệm, kỹ năng mà mình nhận được qua những cái trải nghiệm này để làm cho hồ sơ của mình tốt hơn. Tiến sĩ là một bậc học khác hẳn hoàn toàn so với tất cả những bậc học khác. Như mình đã nói trong video trước là học tiến sĩ nó thực sự là tập trung vào nghiên cứu. Do vậy trong hồ sơ nộp học tiến sĩ thì cái yếu tố nghiên cứu nó phải lên hàng đầu. Ví dụ như trong CV của bạn có cái hoạt động nào mà nó có liên quan đến nghiên cứu ấy, thì cái hoạt động đấy bạn phải đẩy lên đầu. Hay là ví dụ như bạn đã từng làm khóa luận tốt nghiệp, hay làm bất cứ cái nghiên cứu nào mà nó có thể chứng minh cái kỹ năng và cái kiến thức của bạn dành cho nghiên cứu thì bạn cần phải nộp kèm hồ sơ cái bài luận, những cái bài tốt nghiệp, cái bài nghiên cứu như thế. Hầu hết những trường mình nộp ở Mỹ thì người ta còn yêu cầu writing sample, tức là cái bài viết mẫu của bạn bằng tiếng Anh để xem là cái khả năng viết của bạn nó có tốt không, bởi vì khả năng viết nó rất là quan trọng đối với việc làm nghiên cứu và cũng như việc làm nghiên cứu ở nước ngoài. Do vậy nếu các bạn làm luận văn tốt nghiệp bằng tiếng Anh thì rất là tốt, bởi vì là các bạn có thể sử dụng cái luận văn tốt nghiệp đại học hay là thạc sĩ để nộp cho tiến sĩ. Còn nếu các bạn mà không viết luận văn bằng tiếng Anh ấy, thì cố gắng viết ra một cái bài báo ngắn, bài
nghiên cứu ngắn hoặc là viết tóm tắt về cái luận văn của mình bằng tiếng Việt sang tiếng Anh để các bạn có thể nộp cùng với cái hồ sơ nộp tại học tiến sĩ của mình thì sẽ rất là tốt. Ngoài ra một số trường ở châu Âu theo mình biết còn yêu cầu nộp kèm hồ sơ nộp tiến sĩ cái research proposal của bạn, tức là cái đề án nghiên cứu mà bạn sẽ phát triển trong tương lai trong cái quá trình học tiến sĩ. Vì vậy nếu các bạn nộp ở châu Âu thì các bạn cần phải dùng rất nhiều thời gian để đầu tư vào cái research proposal này, làm sao để thể hiện là cái nghiên cứu của mình không chỉ tốt cho mình, không chỉ làm lợi cho cái đối tượng nghiên cứu của mình mà còn tốt cho nhà trường, đủ để nhà trường có thể đầu tư đưa cho bạn học bổng để các bạn có thể theo đuổi cái ngành học này, theo đuổi cái đề tài nghiên cứu này trong tương lai. Thì đấy là cái điều khó nhất ở trong cái quá trình nộp học tiến sĩ. Một điều nữa hết sức quan trọng trong quá trình bạn nộp học tiến sĩ là bạn phải chủ động liên hệ với giáo sư. Bởi vì như mình đã nói, rất là khác với bậc học đại học và học thạc sĩ là bạn nộp hồ sơ cho một hội đồng tuyển sinh rất là lớn. Nhưng mà đối với tiến sĩ thì mỗi một giáo sư và mỗi một cái ngành học nó đều có một cái ngạch nghiên cứu rất là nhỏ. Thì mình phải đảm bảo là mình theo cái đuổi cái ngành học đấy cùng với giáo sư của mình thì người ta mới có thể nhận bạn vào chương trình và người ta cho bạn cái học bổng để các bạn có thể theo đuổi cái ngành học đấy, có thể làm việc cái giáo sư mà bạn mong muốn. Do vậy là các bạn cần phải đầu tư thời gian, bạn phải vào từng website của từng trường, xem cái profile của giáo sư, đọc những cái nghiên cứu của người ta để xem là cái đường hướng nghiên cứu của người ta có gần với mình không, làm sao để mình có thể liên kết nghiên cứu của mình cùng với nghiên cứu của giáo sư để có thể làm việc tốt trong khoảng 5 năm, 6 năm sắp tới, thậm chí đến 10 năm mới có thể tốt nghiệp được tiến sĩ. Thì cái điều này là cái điều rất là khác đối với bậc tiến sĩ mà mình nghĩ là các bạn rất nên chú ý để có thể làm cho cái hồ sơ tiến sĩ của mình được cạnh tranh. Đó là toàn bộ suy nghĩ và lời khuyên của mình cho việc apply học tại học thạc sĩ và tiến sĩ. Tất nhiên là đây là những cái điều mình nói từ kinh nghiệm và kiến thức của cá nhân mình thôi, cho nên nó chưa chắc có thể áp dụng được tất cả các ngành học và tất cả các nước trên thế giới. Vì vậy bạn cần phải làm research cho riêng mình, bạn phải nghiên cứu để có thể tìm ra cái giải pháp tốt nhất cho cái bộ hồ sơ của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay. Mình hy vọng là video này hữu ích cho các bạn mà đang có nhu cầu đi du học. Mình chúc các bạn may mắn và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!